Dọc theo vùng vịnh San Francisco Bay, nơi những thành phố hiện đại vận hành bằng các hệ thống bơm nước khổng lồ, có một kẻ thù gần như vô hình đang âm thầm tiêu tốn hàng triệu đô la mỗi năm. Không phải bão, không phải động đất, mà là một sinh vật nhỏ bé, nặng chưa đến 200 gram, cua lông Trung Quốc. Ở bên kia, Đại Tây Dương, trong những con đê hàng trăm năm tuổi của Germany, câu chuyện cũng không khác. Những bức tường đất tưởng chừng kiên cố đang dần bị khoét rỗng từ bên trong. Không có tiếng nổ, không có cảnh báo, chỉ có những lỗ nhỏ li ti lan rộng như một căn bệnh âm thầm. Và thủ phạm vẫn là loài cua đó. Chúng không tấn công trực diện, chúng đào, chúng len lỏi, chúng phá hủy từ bên dưới, như những cỗ máy khoan sinh học được bọc giáp. Nhưng đây mới là điều khiến mọi thứ trở nên khó tin. Cũng chính loài cua này, ở một nơi khác trên thế giới, lại được nâng niu trên những bàn tiệc sang trọng. Ở Trung Quốc, một con cua lông có thể được bán với giá ngang một phần thịt bò Wagyu cao cấp. Nó không phải là dịch hại, mà là biểu tượng của mùa thu, của sự tinh tế và của cả một ngành công nghiệp trị giá hàng chục tỷ. Làm thế nào mà cùng một sinh vật lại có thể bị truy đuổi như kẻ thù ở nơi này, nhưng được tôn vinh như vàng sống ở nơi khác? Câu trả lời không nằm ở con cua, mà nằm ở cách con người nhìn nhận nó. Và hành trình nghịch lý đó bắt đầu từ hàng nghìn năm trước, trong những dòng sông cổ xưa của châu Á, nơi loài cua này từng chỉ là một phần rất nhỏ của tự nhiên, cho đến khi nó trở thành một trong những sinh vật gây tranh cãi nhất hành tinh. Trước khi trở thành kẻ xâm lược hay đặc sản xa xỉ, cua lông Trung Quốc chỉ đơn giản là một phần của tự nhiên, âm thầm tồn tại trong những dòng nước đục phù sa của Yangtze River và Yellow River suốt hàng nghìn năm. Nhưng ẩn sau vẻ ngoài nhỏ bé ấy là một chu trình sống gần như hoàn hảo. Chúng không sống cố định ở một nơi. Ngay từ khi sinh ra, ấu trùng cua đã trôi theo dòng nước lợ ở cửa sông, nơi nước ngọt và nước biển hòa trộn. Ở đó, chúng bắt đầu giai đoạn đầu đời, yếu ớt nhưng thích nghi cực nhanh với môi trường biến động. Rồi khi đủ lớn, một hành trình gần như không tưởng bắt đầu. Hàng triệu con cua non đồng loạt rời khỏi vùng cửa sông, di chuyển ngược dòng hàng trăm km, tiến sâu vào các con sông nước ngọt, hồ nội địa, thậm chí len lỏi qua cả những vùng đất mà con người tưởng rằng đã hoàn toàn kiểm soát. Đập nước, kênh đào, đường xá, tất cả chỉ là những chướng ngại tạm thời. Chúng leo, chúng bò, chúng băng qua đêm tối, không phải để chạy trốn, mà để trưởng thành. Trong suốt nhiều tháng, thậm chí nhiều năm, chúng lớn lên trong môi trường nước ngọt, tích lũy năng lượng, phát triển lớp lông đặc trưng trên càng, dấu hiệu khiến chúng có cái tên kỳ lạ, cua lông. Và rồi, khi chúng đến độ trưởng thành sinh sản, chúng quay đầu. Một lần nữa, cả một thế hệ lại di cư, lần này là xuôi dòng, trở về vùng cửa sông nơi chúng đã sinh ra, để giao phối và đẻ trứng, khép lại một vòng đời kéo dài gần như toàn bộ hệ thống sông. Một sinh vật nhỏ bé, nhưng lại kiểm soát hai thế giới hoàn toàn khác nhau. Nước mặn và nước ngọt, thượng nguồn và hạ lưu, tự nhiên và cả những công trình do con người tạo ra. Chính chu trình hai môi trường này đã biến cua lông Trung Quốc thành một trong những kẻ du hành hiệu quả nhất trong thế giới giáp xác. Và cũng chính nó đã vô tình chuẩn bị cho một cuộc xâm lăng vượt đại dương mà không một ai vào thời điểm đó có thể ngăn chặn. Mọi chuyện bắt đầu không phải bằng một cuộc xâm lăng, mà bằng một sự tình cờ gần như không thể nhìn thấy. Đầu thế kỷ 20, khi những tuyến thương mại đường biển nối liền các lục địa, hàng nghìn con tàu liên tục di chuyển giữa châu Á và châu Âu. Để giữ thăng bằng, họ bơm nước vào các khoang chứa khổng lồ, rồi xả ra khi cập cảng. Một quy trình kỹ thuật bình thường, nhưng lại vô tình trở thành cánh cổng dịch chuyển cho sinh vật. Ẩn trong dòng nước đó, hàng triệu ấu trùng cua lông, nhỏ đến mức không thể phát hiện bằng mắt thường, đã vượt đại dương, không tiếng động, không dấu vết. Và khi những con tàu thả nước tại các cảng châu Âu, một chương hoàn toàn mới được mở ra. Năm 1912, những cá thể đầu tiên xuất hiện tại Germany. Không ai hoảng loạn, không có cảnh báo khẩn cấp. Chúng chỉ đơn giản là những sinh vật lạ, trôi dạt theo dòng nước, quá nhỏ để trở thành mối bận tâm. Nhưng tự nhiên không hoạt động theo cách con người mong đợi. Chỉ trong vài thập kỷ ngắn ngủi, những hành khách vô hình ấy bắt đầu lan ra khắp các hệ thống sông lớn, từ Elbe River đến Weser River,
rồi Zai River và Oder River. Mọi dòng chảy dường như đều trở thành đường cao tốc cho chúng. Không cần con người vận chuyển, không cần thích nghi lại từ đầu, bởi vì mọi thứ chúng cần đã có sẵn trong chính bản năng di cư của mình. Chúng đi theo dòng nước, nhưng không bị giới hạn bởi nó. Chúng leo qua chướng ngại, len lỏi qua các công trình nhân tạo, mở rộng phạm vi như thể cả hệ thống sông ngòi là một mạng lưới đã được thiết kế riêng cho chúng từ trước. Và điều đáng sợ nhất không phải là việc chúng xuất hiện, mà là việc không ai nhận ra rằng, ngay từ khoảnh khắc đầu tiên ấy, một phản ứng dây chuyền đã được kích hoạt. Một loài sinh vật được lập trình để di chuyển xuyên suốt cả một lưu vực rộng lớn, giờ đây đã có mặt ở một lục địa hoàn toàn mới. Và lần này, không có bất kỳ cơ chế nào để dừng nó lại. Ban đầu, chúng chỉ là những chấm nhỏ trong dòng nước, không đáng kể, không đáng sợ. Nhưng tự nhiên luôn có một quy luật tàn nhẫn khi một loài không có kẻ thù. Nó sẽ không dừng lại. Cua lông Trung Quốc bước vào giai đoạn đó. Mỗi con cái trưởng thành có thể mang theo từ 250.000 đến 1 triệu trứng trong một mùa sinh sản. Một con trở thành hàng trăm nghìn nhanh chóng biến thành hàng triệu. Và chỉ sau vài chu kỳ, con số ấy vượt khỏi mọi khả năng kiểm soát. Những con sông như Elbe River hay Weser River không còn là nơi có cua, mà trở thành nơi bị chiếm lĩnh. Đến những năm 1930, người ta không còn đếm chúng bằng số lượng cá thể nữa. Họ đếm bằng tấn. Năm 1936, chính quyền Germany buộc phải xây dựng các cơ sở tiêu hủy quy mô lớn chỉ để xử lý hơn 700 tấn cua thu gom từ sông ngòi. Đó không còn là kiểm soát sinh học, đó là một cuộc chiến công nghiệp. Tại một trạm bẫy trên sông Weser, có những ngày người ta kéo lên tới 750 kg cua chỉ trong 24 giờ. Hãy tưởng tượng mặt nước không còn là nước, mà là một lớp chuyển động đặc quánh của những chiếc mai và càng. Nhưng điều đáng sợ nhất vẫn chưa lộ diện, bởi vì số lượng khổng lồ đó không chỉ đơn thuần là nhiều. Nó là dấu hiệu cho thấy một thứ nguy hiểm hơn nhiều, một áp lực sinh học đủ lớn để bắt đầu thay đổi cả cấu trúc môi trường. Khi mật độ đạt đến hàng trăm nghìn cá thể trên mỗi km vuông, hành vi nhỏ bé nhất của chúng, đào hang, không còn là bản năng sinh tồn. Nó trở thành một lực phá hoại quy mô lớn. Và khi điều đó xảy ra, hệ thống mà con người xây dựng suốt hàng thế kỷ bắt đầu lung lay. Nếu nhìn từ trên cao, những con đê của Germany từng là biểu tượng của sự kiểm soát tuyệt đối. Những đường thẳng dài, kiên cố được thiết kế để chặn lại cả thiên nhiên. Nhưng bên dưới lốc đất tưởng chừng vững chắc đó, một quá trình âm thầm đang diễn ra. Cua lông không phá đê bằng sức mạnh. Chúng không cần tấn công. Chúng chỉ đào từng chiếc càng nhỏ bé khoét sâu vào lòng đất, tạo ra những đường hầm uốn lượn, chồng chéo, nối tiếp nhau như một mạng lưới vô hình. Ban đầu chỉ là vài lỗ nhỏ, sau đó là hàng trăm, rồi hàng nghìn. Và khi mật độ đạt đỉnh, toàn bộ cấu trúc đất của các con Devenel River bắt đầu biến dạng từ bên trong. Người ta mô tả hiện tượng này như một khối phô mai Thụy Sĩ, không phải vì vẻ ngoài, mà vì sự rỗng ruột bên trong. Bề mặt vẫn nguyên vẹn, nhưng lõi đã bị khoét sạch bởi hàng triệu đường hầm sinh học. Nguy hiểm nhất là ở chỗ không ai nhìn thấy nó. Một con đê vẫn đứng đó, vẫn khô ráo, vẫn bình thường, cho đến khoảnh khắc nó không còn chịu nổi áp lực. Chỉ cần một trận mưa lớn, chỉ cần mực nước dâng nhanh hơn dự kiến, những khoảng rỗng bên trong bắt đầu sụp đổ dây chuyền. Nước thấm qua từng khe nhỏ, rồi mở rộng, rồi phá vỡ hoàn toàn cấu trúc đất. Và khi đó, điều con người xây dựng hàng trăm năm có thể thất bại chỉ trong vài giờ. Thiệt hại không chỉ là kỹ thuật, mà là kinh tế, là an toàn đô thị, là hệ thống phòng chống lũ trị giá hàng chục triệu euro. Có thời điểm, con người buộc phải thừa nhận một sự thật khó chịu. Họ không chỉ đang đối mặt với một loài xâm lấn, mà là một sinh vật đã vô tình trở thành một kỹ sư phá hủy tự nhiên. Nhưng nghịch lý lớn nhất vẫn chưa xảy ra. Bởi trong khi châu Âu đang cố giữ lại từng mét đê, thì ở phía bên kia trái đất, loài sinh vật này lại đang bước vào một vai trò hoàn toàn trái ngược. Tại Trung Quốc, cua lông không phải là xâm lấn, mà là một phần tự nhiên của hệ sinh thái. Đặc biệt ở vùng Yangtze Lake, chúng được nuôi trồng có chủ đích, trở thành trung tâm của một ngành công nghiệp trị giá hàng chục tỷ nhân dân tệ. Mỗi năm, sản lượng có thể đạt khoảng 700.000 đến 800.000 tấn. Không chỉ phục vụ nhu cầu trong nước
mà còn tạo ra một chuỗi giá trị kinh tế rộng lớn từ nuôi trồng, chế biến đến xuất khẩu. Nhưng điều quan trọng hơn cả sản lượng là cách con người đã tái thiết kế mối quan hệ với loài sinh vật này. Thay vì loại bỏ nó khỏi môi trường, họ đưa nó vào trong môi trường được kiểm soát, ruộng lúa. Tại đây, cua và lúa không cạnh tranh mà cùng tồn tại. Lúa cung cấp bóng râm và môi trường ổn định, trong khi cua làm nhiệm vụ khuấy đất, kiểm soát sâu hại và phân hủy sinh khối tự nhiên. Một hệ thống tưởng chừng đơn giản, nhưng lại tạo ra hiệu quả sinh thái vượt xa mô hình nông nghiệp truyền thống. Điều từng là vấn đề ở nơi này lại trở thành tài nguyên ở nơi khác. Và sự khác biệt đó không nằm ở loài cua, mà nằm ở cách con người thiết kế hệ thống để nó tồn tại. Tại Iang Cheng Lake, cua lông không còn là vấn đề mà trở thành một phần được thiết kế trong hệ sinh thái nông nghiệp. Trong mô hình ruộng lúa, cua, chúng di chuyển dưới lớp bùn, khuấy đất giúp tăng oxy cho rễ lúa, đồng thời kiểm soát sâu hại một cách tự nhiên mà không cần hóa chất. Điều đáng chú ý là hiệu quả kinh tế kép. Người nông dân vừa thu hoạch lúa sạch, vừa thu được cua thương phẩm có giá trị cao. Trên cùng một diện tích đất, lợi nhuận tăng mạnh so với canh tác truyền thống. Cua lông cũng được đưa vào chuỗi cung ứng hiện đại, được phân loại, gắn mã truy xuất nguồn gốc và vận chuyển lạnh đến các đô thị lớn chỉ trong 24 đến 48 giờ. Từ một loài từng gây rối loạn hạ tầng ở phương Tây, nó đã trở thành một phần của hệ thống sản xuất tinh vi tại Trung Quốc. Và chính sự khác biệt này đặt ra câu hỏi cốt lõi. Vấn đề không nằm ở loài sinh vật, mà nằm ở cách con người xây dựng hệ thống để đón nhận nó. Câu chuyện cuối cùng của cua lông không nằm ở bản thân loài sinh vật, mà nằm ở cách con người phản ứng với nó. Tại California và nhiều nước châu Âu, chúng bị xem là mối đe dọa cho hệ thống đê điều và hạ tầng nước. Nhưng ở Trung Quốc, đặc biệt tại Iang Cheng Lake, cùng loài đó lại trở thành nguồn lợi kinh tế lớn và được tích hợp vào hệ sinh thái nông nghiệp. Sự khác biệt không nằm ở con cua, mà ở hệ thống, một bên loại bỏ, một bên thích nghi và chuyển hóa. Và từ đó rút ra một sự thật đơn giản nhưng sâu sắc. Tự nhiên không tạo ra kẻ thù tuyệt đối. Chỉ có những cách tiếp cận khác nhau của con người đối với cùng một hiện tượng. Cua lông không thay đổi. Chỉ thế giới xung quanh, nó thay đổi cách định nghĩa giá trị của nó.